Con nhớ đó là một mùa đông năm đó. Hầu như bất kỳ ông ba bà mẹ nào cũng sắm cho con một bộ áo fit cực choái. Nhà tôi cũng không ngoại lệ. Sáng sớm, bà đã gọi tôi dậy. Ông nói rằng đã mua cho tôi một bộ áo fit có hình anh chê 97. Tôi lập tức phấn khích. Bộ quần áo tôi đã mặc suốt 9 năm nay đã được nghỉ hưu rồi. Khi mở khóa ra xem, đó là một cái áo khoác dài được in chìm họa tiết anh chay. Mắt tôi sáng như vì tinh tú. Nhưng sau khi mặc thử thì có gì đó sai sai. Ông ba tôi cười ngại ngùng. Ai da hình như là hơi rộng thì phải. Mau cởi ra để ba thử xem nào. Nói rồi, ông liền lột ngay khỏi người tôi. Nhìn ba soi gương, mặt cười đê tiện. Thôi thì cũng coi như là báo hiếu cho ông già sau những lần nghịch ngu. Để lần sau có báo đỡ bị ăn đòn. Tôi liền ra ngoài tìm thằng Trách. Nhưng khi ra tới ngoài thì lại thấy bọn trẻ đã có quần áo mới. Nổi bật nhất là thằng Bảnh. Từ đầu đến chân đều là đồ mới. Chưa kể nó còn có mấy khẩu súng đồ chơi. Trông rất là bách xà lách. Nó liền bày trò bắn súng. Đàn ông con trai thì phải bắn nhau một trận cho ra trò. Con gái miễn phí, con trai phải trả 5 củ Lào tệ. Nghe mà tức sôi máu. Chẳng qua cũng chỉ là vài khẩu súng nhựa thôi mà. Tôi sẽ về nhà xin ông ba tiền mua. Hãy đợi đấy bọn tao sẽ quay lại ngay. Tôi với thằng Trách liền về nhà xin. Ba chỉ vứt cho tôi một cái ná. Đây là bảo bối ngày xưa ông chuyên dùng để bắn đom đóm. Nhìn lũ bạn với trang phục đẹp, súng ống sơn màu đầy đủ. Tôi thì chỉ có một cái ná cao su. Thằng Trách cũng chẳng khá hơn là bao. Ba nó đưa cho nó một cái khiêu phân, bảo nó tùy cơ ứng biến. Trận chiến hôm đó vẫn diễn ra. Đứa nào cũng chọn về phe. Chỉ có tôi với thằng Trách là ở một phe. Hỏa lực của chúng nó mạnh quá, tôi với thằng Trách phải bỏ trốn. Đúng là súng sơn tăng đêm có khác. Thằng Trách vừa chạy vừa kêu không thể chịu cúi đầu như này mãi. Tôi liền xông ra với cái ná cao su ra chiến và nhắm thẳng vào hạ bộ của thằng Bảnh. Một tiếng hét thất thanh vang lên. Thằng Bảnh nằm gục xuống đất, nằm rên ử như chó. Nhưng như thế lại càng làm phe nó bắn phá ác liệt hơn. Hỏa lực dồn dập hơn cả lúc trước. Hai đứa tôi bị vây hãm phải bỏ lại liêm sỉ mà bỏ chạy. Bọn lửa chùa quyết định không tha. Thằng Trách bị ép cho đến mức tức điên khiến đít nó phát sáng. Nó liền kích hoạt nội tại đom đóm, đem toàn bộ số pháo ông ba nó mua ra dùng. Tôi nhìn nó mà không khỏi ngưỡng mộ. Ngay lập tức ấn like cho nó. Bên kia lập tức đờ ra. Còn chưa kịp xin tha thì thằng Trách đã chộp lấy 2 của pháo cỡ bự, rồi ném thẳng về phía đối thủ. Nhưng sau vài giây im lặng, vẫn không có động tĩnh gì. Tôi không nhịn được liền nhìn lên. Tôi ngớ người luôn. Hóa ra thằng Trách chưa châm lửa. Anh Bạc à? Hay chúng ta ra giảng hòa đi. Chiều hôm đó, chúng tôi bị 9 đống pháo của thằng Trách dí phải chạy vào rừng. Bọn lửa chùa vẫn không tháo quyết tâm đi tìm, lập hội đi săn chính đích của hai thằng. Sau đó có đứa báo rằng hình như thấy chúng tôi chạy vào lùm cỏ. Thằng Bảnh không nói hai lời, dẫn người lao thẳng tới. Trùng hợp thế nào lúc đó ba của thằng Trách đang trút bầu tâm sự ở đó. Đột nhiên có vật thể lạ bay tới. Đến khi nhận ra thì ổng đã bị nổ bay lên trời. Thằng Bảnh thấy trong đó có người, liền dồn hỏa lực ném vào trong. Kết quả là ba của thằng Trách bị một phen lỗ đích nở hoa. Tiếng chửi thề vang lên không ngớt, đến cả cái quần sơ lít quý giá nhất cũng bay đi mất. Ông lảo đảo bước ra khỏi bụi cây. Thằng Bảnh và đồng bọn lập tức hoảng loạn, sợ đến mức chạy tán loạn, lại nói về phía chúng tôi. Khi đó nghe thấy bên ngoài yên tĩnh lại, hai đứa liền rón rén thò đầu ra nhìn. Nhưng ngay giây tiếp theo lại thấy hội lửa chùa như phát điên chạy về phía bọn tôi. Tưởng rằng đã bị phát hiện, chuẩn bị ra giảng hòa thì bọn họ lại lao thẳng qua chúng tôi mà chạy mất. Hả? Gì đây? Bị ma nhập à? Nhìn lại đống trang bị văng khắp đất. Bọn tôi cũng mặc kệ, cúi xuống nhặt đồ bỏ túi. Đang mải nhặt thì hai đứa lại đụng ngay. Thì ba thằng Trách lù lù đi tới từ phía sau. Ông ấy liếc nhìn pháo trong tay hai đứa, như thể đã hiểu ra toàn bộ câu chuyện. Ông nhìn hai đứa chúng tôi trìu mến. Ba ơi, con nhặt được mà, ba tin không? Sau bao nhiêu lần nghịch ngu của chúng tôi thì tất nhiên là ba nó không tin rồi. Đây cũng là lần đầu tiên chúng tôi bị oan.